Nếu bạn đang bị đau xương khớp mãn tính, bạn sẽ hiểu cảm giác rất đặc trưng này. Một cơn đau âm ỉ sâu bên trong khớp, đặc biệt khi thời tiết trở lạnh hoặc khi bạn cố gắng ngủ. Có thể bạn đã thử massage mạnh để làm lỏng vùng đau hoặc uống liều lớn canxi, nhưng rồi cơn đau lại quay trở lại vào ngày hôm sau. Trong y học phương Đông, điều này được xem là sự khô kiệt có hệ thống của tủy bên trong cơ thể. Nhiều năm căng thẳng kéo dài, ngủ kém và tích tụ hàn khí khiến nguồn dự trữ bên trong dần suy giảm. Điều này khiến lớp xương bên ngoài trở nên cứng và dễ bị tổn thương bởi các vi nứt nhỏ. Để đảo ngược tình trạng này, chúng ta sẽ áp dụng một quy trình 5 bước mỗi ngày, được thiết kế để làm ấm cơ thể từ bên trong và tái tạo phần tủy đã mất từ gốc rễ. Trước khi bắt đầu, có một điều kiện bắt buộc. Bạn phải từ bỏ tư duy không đau thì không có kết quả. Để phương pháp này hiệu quả, bạn cần cất các bài tập nặng sang một bên và ngừng ép cơ thể đến mức kiệt sức. Việc chữa lành đau xương khớp mãn tính không thể đạt được bằng các tác động mạnh bạo. Đó là một quá trình sinh học chậm rãi, có chủ đích nhằm nuôi dưỡng lại những gì bạn đã làm cạn kiệt. Bước 1 bắt đầu với việc xác định nền nhiệt của cơ thể. Chúng ta cần bảo vệ chính xác 3 vùng: lưng dưới, bụng dưới ngay dưới rốn và lòng bàn chân. Việc bảo vệ những vùng này cần các hành động cụ thể. Tránh để lưng dưới tiếp xúc trực tiếp với luồng gió điều hòa. Chườm ấm nhẹ vùng bụng dưới vào buổi tối. Ngâm chân bằng nước ấm từ 10 đến 15 phút trước khi đi ngủ. Hình ảnh đối chiếu này cho thấy một sai lầm phổ biến. Khi khớp bị đau, phản xạ đầu tiên là chườm nóng trực tiếp lên đầu gối. Điều này chỉ mang lại cảm giác dễ chịu tạm thời trên bề mặt, nhưng hoàn toàn không giải quyết được tình trạng khô kiệt bên trong. Việc dồn nhiệt mạnh vào một triệu chứng cục bộ chỉ là sự lãng phí công sức. Ngược lại, khi bạn làm ấm phần lõi cơ thể một cách nhẹ nhàng, bạn cho phép hệ tuần hoàn tự nhiên phân bố hơi ấm ra khắp cơ thể, cuối cùng sẽ đến cả những khớp cứng nhất. Khi nền nhiệt đã được thiết lập, chúng ta chuyển sang bước 2, một kỹ thuật thở ngắn gọi là tụ khí, thực hiện ngay trước khi ngủ. Đặt nhẹ một tay lên bụng dưới, hít vào chậm bằng mũi cho đến khi cảm thấy bụng hơi phồng lên. Sau đó thở ra thật chậm và có kiểm soát, chậm và dài hơn rõ rệt so với lúc hít vào. Bạn sẽ biết mình làm đúng khi cơ thể cảm thấy nặng hơn trên đệm và đầu óc trở nên nhẹ hơn. Nếu bạn cảm thấy chóng mặt, nghĩa là bạn đang ép hơi thở quá mức. Hãy thả lỏng và quay trở lại nhịp thở tự nhiên. Phương pháp thở này giúp kéo nguồn năng lượng hỗn loạn do căng thẳng từ đầu và ngực xuống bụng dưới. Khi đưa năng lượng xuống vùng bụng dưới, bạn tạo ra trạng thái tĩnh lặng và ấm ép mà y học phương Đông cho là liên quan đến việc sinh tủy trong thận. Khi năng lượng đã ổn định, bước 3 là vận động. Tổng thời gian tập luyện phải được giới hạn nghiêm ngặt trong khoảng từ 10 đến 20 phút. Bắt đầu bằng các chuyển động xoay chậm, hoàn toàn không chịu trọng lượng. Xoay cổ chân, đầu gối, hông và vai theo vòng tròn nhỏ khoảng 6 đến 8 lần mỗi bên. Sau khi khớp đã được khởi động, hãy thử bài tập chuyển trọng tâm. Đứng với hai chân rộng bằng vai, nhẹ nhàng chuyển trọng lượng sang chân phải, giữ trong 2 đến 3 nhịp phở, rồi sau đó chậm rãi chuyển sang chân trái. Lặp lại từ 6 đến 10 lần. Bạn cũng có thể dùng ghế thấp để squat biến thể. Từ từ ngồi xuống khi hít vào và đứng lên khi thở ra. Mục tiêu là 6 đến 10 lần lặp, dừng lại trước khi cảm thấy mệt. Nếu sau bài tập bạn đổ mồ hôi nhiều hoặc kiệt sức, nghĩa là bạn đã tập quá mức. Đổ mồ hôi làm tiêu hao năng lượng nội tại mà cơ thể đang cố gắng xây dựng lại. Những chuyển động nuôi dưỡng tủy thật sự được thiết kế để nhẹ nhàng bơm năng lượng vào khớp. Việc rách sợi cơ bành chỉ khiến quá trình hồi phục chậm lại. Bước 4 là quản lý môi trường giấc ngủ. Nguyên tắc quan trọng nhất rất đơn giản. Bạn cần lên giường trước 11 giờ đêm. Cách bạn thư giãn trước khi ngủ sẽ xác định chất lượng giấc ngủ đó. Hãy loại bỏ các kích thích mạnh như xem tin tức hoặc lướt điện thoại trong vòng 30 đến 60 phút trước khi ngủ. Đảm bảo lưng dưới được giữ ấm và mang tất mỏng nếu chân bạn thường lạnh. Bước 5 áp dụng chính các nguyên tắc nhiệt này vào chế độ ăn. Mọi thứ bạn ăn nên được nấu mềm và dễ tiêu hóa.
Hãy nghĩ đến các món hầm nóng hoặc cháo mềm. Bạn cũng nên ăn bữa cuối trước 7 giờ tối để hệ tiêu hóa nhẹ nhàng hơn khi đi ngủ. Sự so sánh này cho thấy một số thực phẩm có thể phá hủy tiến trình hồi phục. Xà lách rau sống, trái cây lạnh và nước đá được xem là nguồn tích tụ hàn khí bên trong. Chúng buộc dạ dày phải hoạt động quá mức chỉ để làm ấm thức ăn lên bằng nhiệt độ cơ thể. Khi xem cả giấc ngủ và tiêu hóa như các hệ thống quản lý nhiệt, bạn sẽ ngăn cơ thể lãng phí năng lượng hồi phục quý giá để chống lại hàn khí bên trong. Giờ đây, bạn đã có đầy đủ cấu trúc 5 phần để phục hồi tủy xương từ trong ra ngoài. Làm ấm phần lõi cơ thể, điều hòa hơi thở, vận động nhẹ nhàng, ngủ sớm, ăn đồ ấm và ăn sớm. Sự tiến triển sẽ xuất hiện qua những thay đổi cụ thể của cơ thể. Cơn đau giảm dần, khớp chân cứng buổi sáng biến mất nhanh hơn, giấc ngủ sâu và phục hồi rõ rệt hơn. Hình ảnh tua nhanh của một thân cây khô đang hấp thụ nước minh họa hoàn hảo cho quá trình này. Cơ thể cần thời gian để mềm mại và chữa lành các cấu trúc đã chai cứng. Kiên nhẫn là một phần bắt buộc và chủ động của liệu trình này. Đừng cố gắng thay đổi toàn bộ cuộc sống ngay hôm nay. Hãy chọn chỉ một bước duy nhất trong danh sách này. Tối nay, hãy bắt đầu bằng việc ngâm chân nước ấm 10 phút trước khi ngủ. Sự phục hồi thể chất thật sự và bền vững không thể bị ép buộc từ bên ngoài. Nó phải được nuôi dưỡng từ bên trong.